Tết Nguyên đán sắp đến. Món chiên Tết chắc chắn không thể thiếu trong nhà bạn. Hôm nay tôi sẽ hướng dẫn các bạn cách làm món thịt viên chiên giòn bên ngoài, mềm mọng bên trong, đảm bảo già trẻ lớn bé đều mê. Đầu tiên băm nhỏ củ sen, nhào chung với thịt băm, cà rốt, gừng, hành lá, muối, tiêu và 2 quả trứng gà. Bí quyết làm nên món thịt viên chiên xuất sắc. Lờ túi bột chiên giòn này đây. Dùng nó để chiên tất cả các món ăn bạn muốn, sẽ đặc biệt giòn và ngon. Sau đó nặn thịt thành từng viên vừa ăn, chiên từ từ trong chảo dầu đã sôi ra cho đến khi đã chín vàng. Thịt viên chiên làm theo cách này ngoài giòn trong mềm, HNG vị mới lạ đưa cơm, thực sự ngon nhức nách. Ngon đến mức bạn không thể ngừng ăn.